Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một món ăn chống ngán cho mùa Tết năm nay bằng những nguyên liệu đơn giản rẻ tiền với cách làm nhanh gọn và cách gói bánh tráng sao cho mình để lâu lấy ra mà không bị dính chùm hoặc là bị rách. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp cùng làm với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ luộc thịt trước. Cho vào son 700ml nước, 1/2 muỗng canh muối, 1 muỗng canh rượu nấu ăn hoặc là rượu trắng. Khuấy đều lên. Thêm vào 20g gừng cắt lát, 20g hành tây, đậy nắp lại, nấu cho phần nước này sôi. Khi nước sôi, mình sẽ cho thịt vào luộc. Phần thịt này Hana sử dụng là 300g thịt ba chỉ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích ăn thịt ba chỉ, mình có thể thay bằng bất cứ loại thịt nào mà mình thích. Nấu cho tới khi phần thịt này chín hoàn toàn, thỉnh thoảng trở đều mặt thịt. Thịt này cô bác, anh chị và các bạn nấu vừa chín tới, ăn sẽ ngon hơn là mình nấu mềm quá. Sau khi thịt chín, đậy nắp lại, nhắc ra khỏi bếp để thêm khoảng 15 phút nữa. Và sau đó cho vào tô nước lạnh để cho tới khi thịt nguội hoàn toàn. Mình cho vào tô nước giúp cho thịt săn lại và thịt trắng không bị đen. Rau củ thì Hana sử dụng 300g củ cải trắng và 100g cà rốt. Mình sẽ đem đi bào sợi. Trong khi bào củ cải và cà rốt thì bắt sẵn một nồi nước sôi khoảng 1 lít. Khi nước sôi cho vào 1/2 muỗng cà phê muối. Trước tiên mình sẽ chần sơ bắp cải trước. Bắp cải thì Hana sử dụng khoảng 200g. Mình sẽ chần phần bắp cải này khoảng 1 phút rưỡi. Sau 1 phút rưỡi, vớt phần bắp cải này ra ngoài và để riêng một bên. Tiếp tục cho hết phần củ cải trắng và cà rốt bào lúc nãy vào. Phần này mình sẽ chần sơ khoảng 2 phút. Sau 2 phút thì mình cho phần củ cải trắng và cà rốt này ra thau nước lạnh và để khoảng 5 phút cho nguội bớt. Khi phần thịt đã nguội, mình sẽ đi đem cắt nhỏ. Hoặc nếu cô bác, anh chị và các bạn ăn chay, mình có thể thay thịt heo bằng tàu hũ, ăn cũng rất là ngon. Bắp cải sau khi trụng nước sôi để nguội bớt, mình sẽ đem đi cắt sợi vừa ăn. Và dùng vải để dắt bỏ bớt phần nước bắp cải. Mình làm như vậy thì phần bắp cải sẽ giòn và ngon hơn. Củ cải trắng và cà rốt mình cũng đem đi vắt ráo nước.
Để món ăn được ngon hơn thì Hana sử dụng thêm một cái trứng gà. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích phần trứng gà này, mình có thể bỏ qua cũng được. Đánh trứng cho tới khi nổi bọt thì thêm vào một muỗng cà phê dầu ăn. Dầu ăn khử mùi tanh của trứng, đồng thời giúp cho phần trứng này sau khi chiên được mềm mại và thơm ngon hơn. Mình đánh thêm khoảng 1 phút nữa cho dầu và trứng thật là hòa quyện và để qua một bên. Trong một cái chén nhỏ khác cho vào 1/2 muỗng cà phê tinh bột bắp, 2 muỗng canh nước và một xíu muối khuấy đều lên. Sau đó cho hết phần hỗn hợp này vào trứng và trộn đều lên. Bột bắp giúp cho phần trứng khi tráng không bị rách. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình cũng có thể bỏ qua. Bắt một cái chảo lớn lên bếp, thoa một ít dầu ăn lên chảo và đun nóng chảo lên. Sau đó cho hết phần trứng này vào chảo, tráng đều ra. Khi trứng đã chín hoàn toàn thì mình sẽ lấy trứng ra và đem đi cắt sợi. Vì chảo này Hana chiên xào nhiều thứ nên bị dính. Phần trứng còn dụng lại mình sẽ cho vào chén một chút, mình cho vô sau. Cho chảo trở lại bếp, đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì cho vào 1 muỗng canh hành tím băm, phi thơm lên. Khi hành vàng và thơm thì cho hết phần thịt heo mình cắt lúc nãy vào, xào khoảng 1 phút. Vì thịt heo này mình đã nấu chín nên không cần phải xào lâu. Sau 1 phút cho hết phần rau củ vào, trộn đều và mình sẽ xào thêm khoảng 5 phút nữa. Sau 5 phút nêm vào 1 muỗng cà phê đường cát và 1 muỗng canh nước tương trộn đều lên. Vì thịt heo lúc nãy mình luộc có bỏ muối, vị rất vừa ăn nên không cần phải nêm mặn quá. Chỉ cần nêm lạc một xíu, một chút mình còn chấm thêm phần nước tương bên ngoài nữa. Sau đó cho hết phần trứng vào và thêm một ít tiêu xay. Trộn đều và tắt bếp. Phần nhân rau củ này mình sẽ để cho nguội trước khi gói bánh tráng. Bây giờ mình sẽ pha phần nước chấm. Nước chấm gồm có 1 muỗng canh đường cát, 4 muỗng canh nước tương và 2 muỗng canh nước ấm. Khuấy đều cho đường tan hoàn toàn. Thêm vào 1 muỗng canh nước chanh, 20 gram gừng cắt sợi nhỏ và một ít ớt. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không ăn cay, mình có thể bỏ qua phần ớt này. Khi phần nhân đã nguội, mình sẽ đi gói phần bánh tráng. Bánh tráng thì Hana sử dụng bánh tráng loại 3 cây tre. Và mình chuẩn bị thêm một bình xịt nước, một cái khăn lớn gấp làm 4. Mỗi lần làm thì cô bác, anh chị và các bạn lấy ra khoảng 3 cái bánh tráng. Mình sẽ xịt nước từng cái và bọc xen kẽ bánh tráng giữa các lớp khăn. Có một điều cô bác, anh chị và các bạn nhớ để ý, mình sử dụng khăn không bị đổ lông nha. Vì nếu khăn bị đổ lông một chút, phần lông khăn sẽ dính vào bánh.
Sau khi xịt xong nước cái thứ ba là cái thứ nhất mình có thể lấy ra ngoài để cuốn. Với cách làm này, bánh tráng luôn mềm mà không bị dính. Cô bác, anh chị và các bạn có thể thấy rõ, cho dù bánh tráng dính lại với nhau, nhưng khi Hana gỡ ra rất là dễ, không giống như mình nhúng nước. Bánh tráng lỡ dính với nhau, mình gỡ ra là bị rách liền. Phần nhân thì tùy ý cô bác, anh chị và các bạn ăn nhiều hay ăn ít mà mình cho vào gói nha. Sau khi làm xong 3 cái này, mình sẽ quay lại xịt nước tiếp 3 cái khác và làm. Khi cuốn xong thì cho hết phần bì cuốn này vào hộp đậy kín lại, hoặc là bao kín bằng màng bọc thực phẩm để tránh gió vào làm bánh tráng bị khô. Với cách làm đơn giản này, cho dù cô bác để phần bì cuốn này từ sáng tới chiều cũng không lo phần bánh tráng bị dính chùm lại. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích cách làm Hana vừa chia sẻ. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân và gia đình của mình.